Tin tức nóng nhất hôm nay, Hà Nội thêm 150 ca dương tính với COVID-19, trong đó có 28 ca cộng đồng. Một xã ghi nhận 52 ca COVID-19 cộng đồng, Nam Định phát sinh ổ dịch lớn. Hà Nội khởi tố vụ án làm lây lan dịch COVID-19 tại quán cà phê ở Quốc Oai. Tiêm chủng COVID-19 không khoan nhượng, số ca mắc COVID-19 trong cộng đồng ở Bạc Liêu đột ngột tăng cao. Chủ tịch nước thành phố Hồ Chí Minh cần chuẩn bị tâm thế chủ động cho đợt dịch thứ 5. Theo Sở Y tế Hà Nội, ngày 16 tháng 11, thành phố phát hiện thêm 150 ca dương tính SARS-CoV-2, trong đó 28 ca ở cộng đồng, 111 ca ở khu cách ly và 11 ca ở khu phong tỏa. Những ca này chưa được Bộ Y tế công bố. Như vậy, hôm nay, số ca dương tính với SARS-CoV-2 tại Hà Nội giảm 139 ca so với ngày hôm qua, ngày 15 tháng 11 Hà Nội có 289 ca. Phân bố 150 ca mắc tại 22 phần 30 quận, huyện gồm Nam Từ Liêm 19, Đống Đa 15, Bắc Từ Liêm 14, Hà Đông 13, Ba Đình 11, Long Biên 10, Quốc Oai 9, Gia Lâm 9, Hoàng Mai 8, Cầu Giấy 7, Thanh Xuân 6, Hai Bà Trưng 5, Hoài Đức 5, Thanh Oai 4, Ứng Hòa 4, Thanh Trì 2, Đông Anh 2, Chương Mỹ 2, Phúc Thọ 2, Ba Vì 1, Mỹ Đức 1, Hoàn Kiếm 1. Phân bố 150 ca theo các chùm ca bệnh, ổ dịch gồm chùm ho sốt thứ phát 34 ca, chùm liên quan ổ dịch Trần Duy Hưng 21 ca, chùm sàng lọc ho sốt 15 ca, chùm Phú Đô, Nam Từ Liêm 14 ca, chùm liên quan các tỉnh có dịch 14 ca, chùm liên quan ổ dịch Yên Nội, Đồng Quang 10 ca, chùm liên quan ổ dịch Bạch Chữ, Tiến Thắng 10 ca, chùm liên quan các tỉnh có dịch thứ phát 8 ca, chùm liên quan kho hàng Shopee khu công nghiệp Đài Tư 6 ca, chùm liên quan ổ dịch chợ Ninh Hiệp, Gia Lâm 6 ca, chùm liên quan ổ dịch Đường Bưởi, Cống Vị 5 ca, chùm liên quan ổ dịch Phú Vinh, Hoài Đức 3 ca, chùm liên quan ổ dịch Thủ Lệ, Ngọc Khánh 2 ca, chùm liên quan ổ dịch Phú La Hà Đông 1 ca, chùm ca bệnh liên quan ổ dịch Sài Sơn, Quốc Oai 1 ca. Phân bố 28 ca cộng đồng theo chùm gồm sàng lọc ho sốt 15, ho sốt thứ phát 4, liên quan các tỉnh có dịch 2, OD Yên Nội, Đồng Quang 2, OD kho hàng Shopee khu công nghiệp Đài Tư 2, liên quan các tỉnh có dịch thứ phát 2, OD Phú Đô, Nam Từ Liêm 1. Phân bố 28 ca cộng đồng theo quận, huyện gồm Hoàng Mai 5, Hà Đông 5, Long Biên 4, Thanh Xuân 4, Nam Từ Liêm 2, Quốc Oai 2, Đống Đa 1, Chương Mỹ 1, Thanh Oai 1, Hoài Đức 1, Bắc Từ Liêm 1, Hoàn Kiếm 1. Cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội trong đợt dịch 4 từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 là 6.481 ca, trong đó 2.346 ca ghi nhận ngoài cộng đồng, 4.135 ca là người đã được cách ly. Thông tin từ Ban Chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Hải Hậu, Nam Định, từ ngày 14 tháng 11 tới sáng 16 tháng 11, tại xã Hải Minh, huyện Hải Hậu, Nam Định đã ghi nhận tới 52 ca COVID-19 cộng đồng. Các bệnh nhân trú tại 3 xóm 34, 35 và xóm Gò. Đến nay, lực lượng chức năng đã xác định trên 600 F1 và hàng nghìn F2 liên quan nhóm bệnh nhân này. Trước tình hình dịch bệnh phức tạp, Ban Chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Hải Hậu đã quyết định phong tỏa cách ly y tế đối với toàn bộ các khu dân cư phía bắc tuyến đường trục xã Hải Minh từ Cầu Đối đến sông Trệ, gồm 20 xóm với trên 4.200 hộ, hơn 15.300 nhân khẩu kể từ 0 giờ ngày 16 tháng 11. Dự báo, số F0 tại xã Hải Minh dự kiến sẽ còn gia tăng trong những ngày tới. Chùm ca bệnh tại xã Hải Minh có nguy cơ bùng phát thành ổ dịch lớn do 4 trường hợp F0 phát hiện vào ngày 15 tháng 11 đã có các triệu chứng như ho, sốt, đau rát họng từ ngày 8 tháng 11, song đã không khai báo y tế và đi nhiều nơi, tiếp xúc với rất nhiều người. Xã Hải Minh cũng tạm dừng hoạt động của chợ dân sinh và tất cả hoạt động kinh doanh, dịch vụ trừ các mặt hàng thiết yếu như lương thực, thực phẩm, rau quả, thuốc chữa bệnh, tạm dừng việc tổ chức các lễ cưới hỏi, các hoạt động, các nghi lễ tôn giáo trên địa bàn toàn xã. Học sinh các cấp học trên địa bàn xã Hải Minh tạm dừng việc dạy và học trực tiếp. Ban Chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Hải Hậu yêu cầu xã Hải Minh khẩn trương thiết lập và tổ chức tốt hoạt động của các chốt trực kiểm soát khu vực phong tỏa 24 phần 24 giờ hàng ngày, thường xuyên kiểm tra, kiểm soát và chấn chỉnh việc thực hiện các quy định phòng chống dịch COVID-19 của nhân dân trong khu vực phong tỏa, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm quy định phòng dịch. Đồng thời, xã huy động các lực lượng chức năng và đoàn thể đảm bảo an ninh trật tự, đảm bảo hậu cần, y tế cho nhân dân trong khu vực phong tỏa trong suốt thời gian thực hiện phong tỏa, cách ly y tế. Hiện ngành y tế huyện Hải Hậu đang khẩn trương lấy mẫu xét nghiệm người dân thuộc khu vực phong tỏa, mục tiêu chậm nhất tới 20 giờ tối 16 tháng 11 phải hoàn thiện việc lấy 16.000 mẫu xét nghiệm này. Chiều 16 tháng 11, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân huyện Quốc Oai, Hà Nội cho biết, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Quốc Oai đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, vi phạm quy định về an toàn ở nơi đông người, làm lây lan dịch bệnh COVID-19, xảy ra tại cơ sở kinh doanh cà phê TH ở thôn Yên Nội, xã Đồng Quang, Quốc Oai.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội, tính đến 18 giờ tối 15 tháng 11, ổ dịch liên quan quán cà phê TH ghi nhận tổng 33 ca dương tính SARS-CoV-2. Ngoài ra, lực lượng chức năng huyện Quốc Oai còn khoanh vùng, truy vết được 331 F1 và gần 1.000 F2, F3. Ổ dịch này khởi phát ngày 13 tháng 11 từ 6 nhân viên quán test nhanh dương tính với SARS-CoV-2, chưa rõ nguồn lây. Ca đầu tiên dương tính là chị NTTV, sinh năm 1994, ở xã An Khánh, huyện Hoài Đức, nhân viên phục vụ tại cơ sở kinh doanh cà phê TH. Từ trường hợp này, đến tối 15 tháng 11, đã xác định 33 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 tại ổ dịch này. Xác định đây là vụ việc có tính chất nghiêm trọng, Công an huyện Quốc Oai đang điều tra, củng cố hồ sơ để xử lý các cá nhân có liên quan theo quy định của pháp luật. Huyện Quốc Oai bùng dịch từ ngày 24 tháng 10 khi phát hiện ca chỉ điểm tại tổ dân phố Sài Sơn, thị trấn Quốc Oai, thông qua sàng lọc ho, sốt ngoài cộng đồng. Tính đến 18 giờ tối 15 tháng 11, theo CDC Hà Nội, ổ dịch này có 163 ca dương tính, cơ bản được khống chế. Các ca bệnh phân bố tại quận Hà Đông 24, Ba Đình 1, Gia Lâm 1, Long Biên 1, Quốc Oai 126, Thanh Oai 8, Phúc Thọ 1 và Sơn Tây 2. Ngày 16 tháng 11, theo thông tin từ Ban Chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu trong 24 giờ qua từ 6 giờ ngày 15 tháng 11 đến 6 giờ ngày 16 tháng 11 năm 2021, toàn tỉnh ghi nhận 328 trường hợp có kết quả RT-PCR khẳng định dương tính với virus SARS-CoV-2. So với ngày trước đó, 15/11 tăng 30 trường hợp mắc mới và tăng 50 trường hợp trong cộng đồng. Trong 328 trường hợp nêu trên, có 210 trường hợp ghi nhận trong cộng đồng, 58 trường hợp ghi nhận tại thành phố Bạc Liêu, 11 trường hợp ghi nhận tại Bệnh viện Đa khoa Thanh Vũ Bạc Liêu, 2 trường hợp ghi nhận tại Bệnh viện Quân dân y tỉnh Bạc Liêu, 3 trường hợp ghi nhận tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bạc Liêu. Các trường hợp còn lại ghi nhận tại các huyện, thị xã trong tỉnh. 51 trường hợp ghi nhận tại khu phong tỏa, 62 trường hợp ghi nhận tại khu cách ly tập trung, 5 trường hợp về từ tỉnh, thành khác. Theo nhận định của Ban Chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Bạc Liêu, ngoại trừ 5 trường hợp về từ các tỉnh, thành không có khả năng lây lan ngoài cộng đồng do đã được cách ly từ trước. Các trường hợp còn lại có khả năng lây lan ngoài cộng đồng do trước khi có kết quả dương tính đã tiếp xúc nhiều người. Tính đến ngày 16 tháng 11, trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu ghi nhận tổng cộng 7.586 ca mắc COVID-19, 52 ca nhập cảnh, đang cách ly điều trị 3.388 ca, số ca bình phục 4.127, tử vong 71 ca. Hiện tại, đang cách ly tập trung 1.873 người, 1.492 F1 và 381 về từ vùng dịch đang cách ly tại nhà 821 người. Lũy kế đã tiêm mũi 1 là 551.074, 82,12% và đủ 2 mũi 354.265, 52,79%. Để chung tay cùng với tỉnh Bạc Liêu đẩy lùi dịch bệnh, những ngày qua, các đơn vị, cá nhân trong và ngoài tỉnh đã đồng hành, hỗ trợ những trang thiết bị, vật tư y tế, nhân lực để Bạc Liêu sớm vượt qua đại dịch. Mới đây, công ty sữa đậu nành Việt Nam Vinasoy hỗ trợ 50.000 hộp sữa Fami cho các khu cách ly trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu. Trong ngày hôm nay, Ban Liên lạc Đồng hương Bạc Liêu Cà Mau tổ chức trao tặng thêm dụng cụ, trang thiết bị y tế với tổng số tiền hơn 1,8 tỷ đồng, gồm 10 monitor BSM, 10 bơm tiêm điện, 6.000 đồ bảo hộ cấp 3 và 6.000 khẩu trang N95. Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã nói như thế tại buổi tiếp xúc của tổ đại biểu Quốc hội thành phố Hồ Chí Minh đơn vị số 10 với cử tri huyện Củ Chi và Hóc Môn, sáng 16 tháng 11. Tổ đại biểu này còn có bà Nguyễn Thị Lệ, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, Thiếu tướng Phan Văn Sựng, Chính ủy Bộ Tư lệnh thành phố Hồ Chí Minh. Sau khi lắng nghe các ý kiến của cử tri, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã có những chia sẻ, trong đó đề nghị thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục thực hiện mục tiêu kép, vừa phòng chống dịch, vừa phục hồi, phát triển kinh tế xã hội. Tinh thần là tiếp tục kiểm soát dịch bệnh theo hướng hạn chế ca nặng và tử vong, song song với phục hồi kinh tế, ông Nguyễn Xuân Phúc nói. Theo Chủ tịch nước, thành phố Hồ Chí Minh cần khôi phục các huyết mạch kinh tế chủ yếu để không ách tắc, khôi phục và phát triển khu vực doanh nghiệp, cùng với đó là đảm bảo an sinh xã hội, cần chuẩn bị tốt mọi điều kiện để học sinh quay lại trường học. Chủ tịch nước đề nghị thành phố Hồ Chí Minh cần chuẩn bị tâm thế tốt hơn, chủ động hơn để phòng chống đợt dịch thứ 5 có thể xảy ra. Chúng ta không đặt vấn đề sớm thì chúng ta lại bị nặng. Cần tìm ra phương thức phù hợp để thực hiện mục tiêu kép trong bối cảnh dịch bệnh, ông nói. Đối với sự phát triển kinh tế xã hội, Chủ tịch nước đề nghị thành phố Hồ Chí Minh hướng đến mô hình nền kinh tế sáng tạo, trong đó chú ý đến cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, cải cách chính sách sâu rộng, hiệu quả và kịp thời. Cùng với đó, thành phố Hồ Chí Minh cần tiếp tục phát huy nguồn lực trong xã hội, chú trọng hợp tác công tư, tháo gỡ nút thắt. Tiếp tục triển khai mạnh mẽ hiệu quả chương trình tái cấu trúc kinh tế, khắc phục các tồn tại, bất cập trong hệ thống an sinh xã hội để hoạt động hiệu quả hơn.
Tại buổi tiếp xúc, Chủ tịch nước cũng cho biết đã thống nhất với Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên và Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi về việc trao huân chương cho các tổ chức, cá nhân không tiếc sức, tiếc của đóng góp cho Thành phố Hồ Chí Minh trong đợt dịch lần thứ tư. Trước đó, cử tri hai huyện Củ Chi và Hóc Môn bày tỏ quan tâm nhiều đến công tác phòng chống dịch của Thành phố Hồ Chí Minh, nhất là các giải pháp trong giai đoạn bình thường mới. Cử tri Phan Văn Nhớn, xã Bình Mỹ, huyện Củ Chi cho rằng mặc dù Thành phố Hồ Chí Minh đã kiểm soát được dịch, số ca nhiễm và tử vong giảm nhiều so với trước, cuộc sống của người dân trở lại bình thường mới. Tuy nhiên, trong giai đoạn bình thường mới, dịch vẫn còn diễn biến phức tạp, người dân gặp khó khăn do giãn cách kéo dài, nhất là các doanh nghiệp khi trở lại kinh doanh gặp khó. Vì thế, ông kiến nghị Thành phố Hồ Chí Minh và Trung ương cần có chính sách hỗ trợ để các nhà đầu tư quay trở lại làm ăn nhằm khôi phục kinh tế, từ đó tạo công ăn việc làm cho người dân. Cử tri Phan Thanh Vân, xã An Nhơn Tây, huyện Củ Chi cho rằng giai đoạn mở cửa kinh tế, ca nhiễm vẫn tăng nhất ở các địa phương vùng ven giáp ranh có nhiều công nhân đi làm ở các khu công nghiệp. Do vậy, ông kiến nghị cần nhanh chóng tiêm vaccine cho người dân, nhất là trẻ em. Thế giới hiện ghi nhận 55.401.045 ca và 1.333.263 trường hợp tử vong do COVID-19 tại 219 quốc gia, vùng lãnh thổ. Tổng số bệnh nhân COVID-19 hồi phục là 38.536.064 và còn 15.531.718 bệnh nhân đang điều trị, trong đó 99.755 trường hợp bệnh nặng hoặc nguy kịch. Mỹ là quốc gia chịu ảnh hưởng nghiêm trọng nhất của dịch COVID-19 khi số ca nhiễm ghi nhận ở mức 11.538.280 trường hợp và 252.652 ca tử vong. Tiếp theo là Ấn Độ ghi nhận 8.874.290 ca nhiễm, 130.559 trường hợp tử vong. Quốc gia đứng thứ 3 thế giới về số trường hợp mắc là Brazil với 5.876.740 ca nhiễm, 166.067 trường hợp tử vong. Thế giới hiện ghi nhận 55.401.045 ca và 1.333.263 trường hợp tử vong do COVID-19 tại 219 quốc gia, vùng lãnh thổ. Tổng số bệnh nhân COVID-19 hồi phục là 38.536.064 và còn 15.531.718 bệnh nhân đang điều trị, trong đó 99.755 trường hợp bệnh nặng hoặc nguy kịch. Mỹ là quốc gia chịu ảnh hưởng nghiêm trọng nhất của dịch COVID-19 khi số ca nhiễm ghi nhận ở mức 11.538.280 trường hợp và 252.652 ca tử vong. Tiếp theo là Ấn Độ ghi nhận 8.874.290 ca nhiễm, 130.559 trường hợp tử vong. Quốc gia đứng thứ 3 thế giới về số trường hợp mắc là Brazil với 5.876.740 ca nhiễm, 166.067 trường hợp tử vong. Kể từ khi dịch bệnh COVID-19 bùng phát đến nay, toàn châu Âu đã ghi nhận tổng cộng hơn 14,16 triệu ca nhiễm và hơn 326.000 ca tử vong. Số ca nhiễm tại Pháp hiện đã tiệm cận mốc 2 triệu, tuy nhiên, số ca nhiễm mới trong 24 giờ qua đã giảm một cách đáng kinh ngạc, từ 27.228 ca trong ngày 15 tháng 11 xuống chỉ còn 9.406 ca trong ngày 17 tháng 11. Tại Đức, sau cuộc họp tham vấn trực tuyến với 16 thủ hiến các bang, Thủ tướng Angela Merkel đã công bố những hạn chế mới nhằm ngăn chặn sự lây lan của dịch COVID-19. Chính phủ Đức và các bang đã kêu gọi người dân một lần nữa giảm thiểu đáng kể các liên hệ riêng tư, tránh hoàn toàn các bữa tiệc cho đến lễ Giáng sinh. Người dân Đức chỉ được phép có mặt tại nơi công cộng với thành viên của một hộ gia đình và tối đa người từ 2 hộ gia đình. Điều này cũng áp dụng đối với trẻ em, thanh thiếu niên. Tuy nhiên, quyết định về các hạn chế mới đối với trường học đã bị hoãn lại. Trước đó, chính phủ Đức đã đề xuất các biện pháp nghiêm ngặt hơn như bắt buộc học sinh và giáo viên đeo khẩu trang và giảm một nửa sĩ số trong lớp. Khu vực châu Á, đứng thứ 2 sau Ấn Độ về số trường hợp mắc là Iran với 775.121 trường hợp mắc, 41.979 trường hợp tử vong, không ghi nhận ca mắc mới so với ngày 16 tháng 11. Quốc gia đứng thứ 3 tại châu Á là Iraq ghi nhận 521.542 trường hợp mắc với 11.712 trường hợp tử vong. Sau 10 ngày liên tiếp ghi nhận số ca mắc mới ở mức trên 100 ca và có 4 ngày ghi nhận số ca mắc mới trên ngưỡng 200 ca, Hàn Quốc quyết định nâng mức giãn cách xã hội tại khu vực thủ đô Seoul và khu vực lân cận từ mức 1 mét lên mức 1,5 mét, bắt đầu có hiệu lực từ ngày 18 tháng 11. Tại Đông Nam Á, Indonesia là vùng dịch lớn nhất khu vực với 474.455 trường hợp mắc, 15.393 trường hợp tử vong. Tiếp theo là Philippines với tổng số 410.718 ca nhiễm, 7.862 trường hợp tử vong. Singapore là vùng dịch lớn thứ 3 khu vực với 28 ca tử vong và 58.130 trường hợp nhiễm. Ngày 17 tháng 11 năm 2020 là ngày thứ 76 liên tiếp không ghi nhận ca mắc COVID-19 trong cộng đồng. Trong ngày, Việt Nam ghi nhận 05 ca nhập cảnh, quốc tịch Việt Nam, được cách ly ngay tại tỉnh Hòa Bình và tỉnh Khánh Hòa.
Cụ thể, VN1284-1285, ngày 31 tháng 10 năm 2020, từ Nga nhập cảnh sân bay Vân Đồn trên chuyến bay VN5062, được cách ly tại Trung đoàn 814, tỉnh Hòa Bình ngay sau khi nhập cảnh. Kết quả xét nghiệm tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hòa Bình lần 01 ngày 1 tháng 11 năm 2020 kết quả âm tính, lần 02 ngày 14 tháng 11 năm 2020 kết quả nghi ngờ. Kết quả xét nghiệm lần 3 ngày 16 tháng 11 năm 2020 tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hòa Bình và Viện Vệ sinh Trung ương đều dương tính với SARS-CoV-2. Hiện bệnh nhân được cách ly, điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình. VN1286-1288, ngày 11 tháng 11 năm 2020, từ Nga nhập cảnh sân bay Cam Ranh trên chuyến bay VN5062, được cách ly tại Trung đoàn 974 Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Khánh Hòa ngay sau khi nhập cảnh. Ngày 12 tháng 11 năm 2020 lấy mẫu lần 1, kết quả xét nghiệm âm tính. Ngày 15 tháng 11 năm 2020 lấy mẫu lần 2, kết quả xét nghiệm ngày 16 tháng 11 năm 2020 tại Viện Pasteur Nha Trang dương tính với SARS-CoV-2. Hiện bệnh nhân được cách ly, điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tỉnh Khánh Hòa. Đến nay, Việt Nam ghi nhận 1.288 trường hợp mắc COVID-19, trong đó có 631 trường hợp nhập cảnh từ nước ngoài, 657 trường hợp mắc trong nước, 35 trường hợp tử vong, là những bệnh nhân có nhiều bệnh lý nền nặng, bao gồm tại Đà Nẵng 31 trường hợp, Quảng Nam 03 và Quảng Trị 01. Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, Bộ Y tế tiếp tục triển khai các biện pháp phòng chống dịch COVID-19. 1. Chuẩn bị tài liệu cho cuộc họp thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19. 2. Chỉ đạo thực hiện nghiêm việc kiểm dịch y tế tại các cửa khẩu, yêu cầu tất cả người nhập cảnh bắt buộc phải khai báo y tế, khuyến cáo mạnh mẽ việc cài đặt ứng dụng Bluezone phục vụ truy vết nhanh, giám sát phát hiện sớm các trường hợp nghi ngờ mắc bệnh, tổ chức phân loại các trường hợp phải cách ly phù hợp theo quy định ngay tại cửa khẩu, theo dõi, cập nhật tình hình sức khỏe của người nhập cảnh hàng ngày trong thời gian cách ly, giám sát y tế. 3. Tiếp tục phổ biến và hướng dẫn thực hiện các biện pháp phòng chống dịch trong tình hình mới, thực hiện đầy đủ các biện pháp phòng chống dịch trong tình hình mới theo hướng dẫn của Bộ Y tế, thực hiện tốt thông điệp 5K gồm khẩu trang, khử khuẩn, khoảng cách, không tụ tập, khai báo y tế. 4. Tiếp tục triển khai bản đồ chung sống an toàn với dịch COVID-19 www.antoancovid.vn nhằm kiểm soát dịch bệnh trên quy mô toàn quốc. Trước mắt, bản đồ triển khai trong hệ thống các cơ sở y tế và giáo dục sử dụng ứng dụng, cập nhật các công việc đảm bảo môi trường an toàn phòng chống COVID-19. 5. Phối hợp với các bộ, ngành tiếp tục quản lý chặt chẽ xuất nhập cảnh qua biên giới, đặc biệt chú trọng quản lý các đối tượng chuyên gia, lao động nước ngoài nhập cảnh vào Việt Nam làm việc, các đối tượng nhập cảnh trái phép, đồng thời tiếp tục tổ chức nghiêm việc tổ chức thực hiện cách ly theo hướng dẫn của ngành y tế, rà soát, kiểm tra toàn bộ quy trình thực hiện cách ly không để xảy ra lây nhiễm trong các cơ sở cách ly tập trung. Cục Y tế Dự phòng tiếp tục cập nhật, chia sẻ thông tin diễn biến tình hình dịch trên thế giới và trong nước để cung cấp cho các cơ quan thông tin đại chúng, đăng trên website Bộ Y tế mos.gov.vn và Cục Y tế Dự phòng vncdc.gov.vn.